Chào các bạn nha. Hôm nay thì mình sẽ tiếp tục đọc tác phẩm Truyền Kiều của Nguyễn Du nha các bạn. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá tác phẩm nổi tiếng này không chỉ bởi giá trị văn học mà còn bởi những triết lý sâu sắc về tình yêu, số phận và nhân sinh. Truyền Kiều không chỉ là câu chuyện về nàng Kiều mà còn là tấm gương phản chiếu xã hội phong kiến đầy rẫy bất công và đau khổ. Qua từng câu thơ, từng số phận, Nguyễn Du đã thể hiện nỗi lòng của người phụ nữ và những khát khao tự do, hạnh phúc. Mời các bạn cùng lắng nghe và cảm nhận vẻ đẹp ngôn từ, sâu sắc và ý nghĩa mà tác phẩm này mang lại nha. Đêm qua thì mình đã đọc cho các bạn nghe tới hồi 4 của truyện Kiều và đêm nay bắt đầu là hồi 5 nha các bạn. Kim Trọng về quê hộ tang, bóng tàu vừa nhạt vẻ ngân, tin đâu đã thấy cửa ngăn gọi vào, nàng thì vội trở buồn theo. Xin thì dạo gót sân đào vội ra, cửa xài vừa ngõ then hoa, gia đồng vào gửi thư nhà mới sang, đem tin thúc phụ từ đường, bơ vơ lữ thấn tha hương đề huề, Liêu Dương cách trở sơn khê, xuân đường kiếp gọi xin về hộ tang, mãn tin xiết nổi kinh hoàng, băng mình lẻn trước đài trang tự tình, gót đầu mọi nỗi đinh ninh, nỗi nhà tan tóc nỗi mình xa xôi. Sự đâu chưa kịp đôi hồi, duyên đâu chưa kịp một lời trao tơ, trăng thề còn đó trơ trơ, dám xa soi mặt mà thưa thớt lòng. Ngoài nghìn dặm chốc ba đông, mối sầu khi gỡ cho xong còn chày, dình vàng giữ ngọc cho hay, cho đành lòng kẻ chân mây cuối trời. Tai nghe ruột rối bời bời, ngập ngừng nàng mới giải lời trước sau. Ông tơ gàn quải chi nhau, chưa vui sum họp đã sầu chia phôi, cùng nhau trót đã nặng lời, dẫu thay mái tóc dám rời lòng tơ. Quảng bao tháng đợi năm chờ, nghĩ người ăn gió nằm mưa xót thầm, đã nguyền hai chữ đồng tâm, trăm năm thề chẳng ôm cầm thuyền ai. Còn non còn nước còn dài, còn về còn nhớ đến người hôm nay, dùng dằn chưa nở rời tay. Vần đông trong đã đứng ngay nóc nhà, ngại ngùng một bước một xa, một lời trân trọng châu xa mấy hàng, buộc yên quải gánh vội vàng, mối sầu xẻ nửa bước đàn chia hai. Buồn trong phong cảnh quê người, đầu cành quyên nhặt cuối trời nhẹn thưa, não người cử gió tuần mưa, một ngày nặng gánh tương tư một ngày. Tiếp theo là hồi 6, Kiều bán mình chuột cha. Nàng còn đứng tựa hiên tây, chính hồi vấn vít như vầy mối tơ, trong chừng khói ngất sông thưa, hoa trôi dạt thắm liễu sơ sát vàng, tần ngần dạo gót lầu trang, một đoàn mừng thọ ngoại hương mới về, hàn huyên chưa kịp giải về, xa nha bỗng thấy bốn bề xôn xao, người nách thước kẻ tay dao, đầu trâu mặt ngựa ào ào như sôi, già gian một lão một trai, một giây vô lại buộc hai thâm tình, đầy nhà vang tiếng ruồi xanh, rụng rời giọt liễu tan tành gối mai, đồ tế nhuyễn của riêng tay, sạch sành xanh vét cho đầy túi tham, điều đâu bay buộc ai làm, này ai đang dập dập dàm bỗng dưng, hỏi ra sao mới biết rằng, phải tên xưng xuất tại thằng bán tơ. Một nhà hoảng hốt ngẩn ngơ, tiếng oan dậy đất án ngờ lòa mây, hạ từ vang lại suốt ngày, điếc tai lân tuất phủ tay tồi tàn, rừng cao rút ngược dây oan, dẫu là đá cũng nát gan lọn người, mặt trong đau đớn rụng rời, oan này còn một kêu trời nhưng xa, một ngày lạ thối xa nha, làm cho khóc hại chẳng qua vì tiền, sao cho cốt nhục vẹn tuyền, trong khi ngộ biến tòng quyền biết sao, duyên hội ngộ đức cù lao, bên tình bên hiếu bên nào nặng hơn, để lời thệ hải minh sơn, làm con trước phải đền ơn sinh thành, quyết tình nàng mới hạ tình, dễ cho để thiếp bán mình chuột cha, họ chung có kẻ lại già, cũng trong nha dịch lại là từ tâm, thấy nàng hiếu trọng tình thâm, vì nàng nghĩ cũng thương thầm xót vay, tính bài lót đó luồn đây,
có 300 lạng việc này mới xuôi. Hãy về tạm phó giam ngoài, dặn nàng quy liệu trong đôi 3 ngày. Thương lòng con trẻ thơ ngây, gặp cơn vạ gió tai bay bất kỳ. Đau lòng tự biệt sinh ly, thân còn chẳng tiếc tiếc gì đến duyên. Hạt mưa xá nghỉ phận hèn, liệu đem tất cỏ quyết đền ba xuân. Sự lòng ngỏ với băng nhân, tinh xương đồn đại xa gần xôn xao. Gần miền có một mụ nào, đưa người viễn khách tìm vào vấn danh. Hỏi tên rằng mã giám sinh, hỏi quê rằng huyện Lâm Thanh cũng gần. Quá niên trạc ngoại tứ tuần, mài râu nhẵn nhụi áo quần bảnh bao. Trước thầy sao tớ xôn xao, nhà băng đưa mối rước vào lầu trang. Ghế trên ngồi tót sổ sàng, buồn trong mối đã dục nàng kiếp ra. Nỗi mình thêm tức nỗi nhà, thèm hoa một bước lệ hoa mấy hàng. Ngại ngùng dính gió e sương, ngừng hoa bóng thẹn trong gương mặt dày. Mối càng vén tóc bắt tay, nét buồn như cúc điệu gầy như mai. Đắn đo cân sắc cân tài, ép cung cầm nguyệt thử bài quạt thơ. Mặn nồng một vẻ một ưa, bằng lòng khách mới tùy cơ giặt diều. Rằng mua ngọc đến Lam Kiều, xính nghi xin dạy bao nhiêu cho tường. Mối rằng đáng giá nghìn vàng, giớp nhà nhờ lượng người thương dám nài. Cò kè bớt một thêm hai, giờ lân ngã giá văn ngoài 400. Một lời thuyền đã êm dầm, hãy đưa canh thiếp trước cầm làm ghi. Định ngày nạp thái vô quy, tiền lưng đã có việc gì chẳng xong. Tiếp theo mình sẽ đọc cho các bạn nghe hồi 7 Kiều gửi Duyên Thúy Vân. Một lời cậy với chung công, khất từ tạm lĩnh vương ông về nhà. Thương tình con trẻ cha già, nhìn nàng ông những máu xa ruột giàu. Nuôi con những ước về sau, trao tơ phải lứa gieo cầu đáng nơi. Trời làm chi cực bấy trời, này ai vô thác cho người hợp tan. Búa rìu bao quản thân tàn, nở đầy dọa trẻ càng oan khóc già. Một lần sao trước cũng là, thôi thì mặc khuất chẳng thà lòng đau. Theo lời càng chảy dòng châu, liều mình ông đã gieo đầu tường voi. Vội vàng kẻ giữ người coi, nhỏ to nàng lại tìm lời khuyên can. Vẽ chi một mảnh hồng nhan, tóc tơ chưa chút đền ơn sinh thành. Dân thư đã thẹn nàng oanh, lại thua ả lý bán mình hay sao. Cõi xuân tuổi hạt càng cao, một cây gánh vác biết bao nhiêu cành. Lòng tơ dù chẳng dứt tình, gió mưa âu hẳn tan tành nước non. Thà rằng liều một thân con, hoa dù rã cánh lá còn xanh cây. Phận sao đành vậy cũng vậy, cầm như chẳng đổ những ngày còn xanh. Cũng đừng tính quẩn lo quanh, tan nhà là một, thiệt mình là hai. Phải lời ông cũng êm tai, nhìn nhau giọt ngắn giọt dài ngổn ngang. Mái ngoài họ Mã vừa sang, tờ hoa đã ký cân vàng mới trao. Trăng già độc địa làm sao, cầm dây chặn lựa buộc vào tự nhiên. Trong tay đã sẵn đồng tiền, giàu lòng đổi trắng thay đen khó gì. Họ chung ra sức giúp vì, lễ tâm đã đặt tụng kỳ đã xong. Việc nhà đã tạm thông dong, tinh kỳ dục giả đã mong trở về. Một mình nàng ngọn đèn khuya, áo dầm giọt lệ tóc xe mái sầu. Phận giàu giàu quậy cũng giàu, xót lòng đeo đẳng bấy lâu một lời. Công trình kể biết mấy mươi, vì ta kháng khích cho người dở dang. Thề hoa chưa ráo chén vàng, lỗi thề thôi đã phụ phàng với hoa. Trời liêu non nước bao xa, nghĩ đâu rẽ cửa chia nhà tự tôi. Biết bao duyên nợ thề bồi, kiếp này thôi thế thì thôi còn gì. Tái sinh chưa dứt hương thề, làm thân trâu ngựa đền nghì trúc mai. Nợ tình chưa trả cho ai, khối tình mang xuống tuyền đài chưa tan. Nỗi riêng riêng những bàng hoàng, dầu trong trắng đĩa lệ tràn thắm khăn. Thúy Vân chợt tỉnh giác xuân, dưới đèn ghé đến ân cần hỏi han. Cơ trời dâu bể đa đoan,
một nhà để chị riêng oan một mình. Cớ gì ngồi nhẫn tàn canh, nỗi riêng còn mắc với tình chi đây. Rằng lòng rồn rã thức đầy, tơ duyên còn vướng mối này chưa xong. Hở môi ra cũng thẹn thùng, để lòng thì phụ tấm lòng với ai. Cậy em có chịu lời, ngồi lên cho chị lại rồi sẽ thưa. Giữa đường đứt gánh tương tư, giao loan chấp mối tơ thừa mặt em. Kể từ khi gặp chàng Kim, khi ngày quạt ước, khi đêm chén thề. Sự đau sóng gió bất kỳ, hiếu tình có lẽ hai bề vẹn hai. Ngày xuân em hãy còn dài, xót tình máu mủ thay lời nước non. Chị dù thịt nát xương mòn, ngậm cười chín suối hãy còn thơm lây. Chiếc vành với bức tờ mây, duyên này thì giữ vật này của chung. Dù em nên vợ nên chồng, xót người mệnh bạc ắt lòng chẳng quên. Mất người còn chút của tinh, phím đàn với mảnh hương nguyền ngày xưa. Mai sau giàu có bao giờ, đốt lò hương ấy so tơ phím này. Trong ra ngọn cỏ lá cây, thấy hiu hiu gió thì hay chị về. Hồn còn mang nặng lời thề, nát thân bồ liễu đền nghì trúc mai. Dạ đài cách mặt khuất lời, rảy xin chén nước cho người thác oan. Bây giờ trăm gãi gương tan, kể làm sao xiết muôn vàng ái ân. Trăm nghìn gửi lại tình quân, tơ duyên ngắn ngủi có ngần ấy thôi. Phận sao phận bạc như vôi, đã đành nước chảy hoa trôi lỡ làng. Ôi Kim Lan hỡi Kim Lan, thôi thôi thiếp đã phụ chàng từ đây. Cạn lời hồn ngất máu say, một hơi lạnh ngắt đôi tay lạnh đồng. Xuân huyên chợt tỉnh giấc nồng, một nhà tấp nập kẻ trong người ngoài. Kẻ than người thuốc bời bời, mới giàu cân vận chưa phai giọt hồng. Hỏi sao ra sự lạ lùng, kiều càng nức nở mở không ra lời. Nỗi nàng vân mới rỉ tai, chiếc vành này với tờ bồi ở đây. Này cha làm lỗi duyên mày, thôi thì nỗi ấy sau này đã em. Vì ai rụng cải rơi kim, để còn bèo nổi mây chìm vì ai. Lời con dặn lại một hai, dẫu mòn bia đá dám sai tất vàng. Lại thôi nàng lại rén chiền, nhờ cha trả được nghĩa chàng cho xuôi. Xá chi thân phận tôi đòi, dẫu rằng xương trắng quê người Quảng Đâu. Tiếp theo là hồi 8, Kiều bị mã giám sinh hại, xiết bao kể nổi thảm sầu. Khắc canh đã dục, nam lâu mấy hồi, Kiều Hoa đâu đã đến ngoài, Quảng Huyền đâu đã dục người sinh ly. Đau lòng kẻ ở người đi, lệ rơi thấm áo tơ chia rũ tầm. Trời hôm mây kéo tối rầm, dầu dầu ngọn cỏ đầm đầm cành xương. Rước nàng về đến trú phường, bốn bề xuân tỏ một nàng ở trong. Ngập ngừng thẹn lục e hồng, nghĩ lòng lại xót xa lòng đồi phen. Phẩm tiên rơi đến tay hèn, hoài công nắng giữ mưa dình với ai. Biết thân đến bước lạc loài, nhị đào thà bẻ cho người tình chung. Vì ai ngăn đón gió đông, thiệt lòng khi ở, đau lòng khi đi. Trùng phùng dầu họa có khi, thân này thôi có còn gì mà mong. Đã sinh ra số long đông, còn mang lấy kiếp má hồng được sao. Trên yên sẵn có con dao, dấu cầm nàng đã gói vào chéo khăn. Phòng khi nước đã đến chân, dao này thì liệu với thân sau này. Đêm thu một khắc một chày, bâng khuâng như tỉnh như say một mình. Chẳng ngờ gã mã giám sinh vẫn là một đứa phong tình đã quen. Quá chơi lại gặp hồi đen, quen mồi lại kiếm ăn miền nguyệt hoa. Lầu xanh có mụ tú bà, làng chơi đã trở về già hết duyên. Tình cờ chẳng hẹn mà nên, mà cưa mướp đắng đôi bên một phường. Chung lưng mở một ngôi hàng, quanh năm buôn phấn bán hương đã lề. Dạo tìm khắp chợ thì quê, giả danh hầu hạ dạy nghề ăn chơi. Rủi may âu cũng sự trời,
đoạn trường lại chọn mặt người vô duyên. Xót nàng chút phận thiền quyên, cành hoa đem bán vào thuyền lái buôn. Mẹo lừa đã mắc vào khuôn, xính nghi rẻ giá nghinh hôn sẵn ngày. Mừng thầm cờ đã đến tay, càng nhìn vẻ ngọc càng say khúc vàng. Đã nên quốc sắc thiên hương, một cười này hẳn nghìn vàng chẳng qua. Về đây nước trước bẻ hoa, vương tôn quý khách ắt là đua nhau. Hẳn 300 lạng kém đâu, cũng đà vừa vốn, còn sao thì lời. Miếng ngon kề đến tận nơi, vốn nhà cũng tiếc, của trời cũng tham. Đào tiên đã bén tay phàm, thì vinh cành quýt cho cam sự đời. Dưới trần mấy mặt làng chơi, chơi hoa đã dễ mấy người biết hoa. Nước vỏ lụ máu màu gà, mượn màu chiêu tập lại là còn nguyên. Mập mờ đánh lận con đen, bao nhiêu cũng bấy nhiêu tiền mất chi. Mụ già hoặc có điều gì, liều công mất một buổi quỳ mà thôi. Vả đây đường xá xa xôi, mà ta bất động nửa người sinh nghi. Tiếc thay một đóa trà mi, con ông đã mở đường đi lối về. Một cơn mưa gió nặng nề, thương gì đến ngọc, tiếc gì đến hương. Đêm xuân một giấc mơ màng, đuốc hoa để đó mặt nàng nằm trơ. Giọt riêng tầm tả tuôn mưa, phần căm nổi khách, phần nhớ nổi mình. Tuồn chi làm giống hôi tanh, thân nghìn vàng để ô danh má hồng. Thôi còn chi nữa mà mong, đời người thôi thế là xong một đời. Giận duyên tuổi phận bời bời, cầm dao nàng đã toan bài quyên sinh. Nghĩ đi nghĩ lại một mình thì chớ hai tình thì sao. Sao giàu sinh sự thế nào, truy nguyên chẳng kẻo lụy vào song thân. Nội mình âu cũng giãn dần, kiếp chày thôi cũng một lần mà thôi. Những là đo đắng ngược xuôi, tiếng gà nghe đã gáy soi mái tường. Lầu mai vừa rút còi xương, mã sinh dục giả vội vàng ra đi. Đoạn trường thay lúc phân kỳ, vó câu khắp khển bánh xe gặp gần. Bề ngoài 10 dặm trường đình, vương ông mở tiệc tiện hành đưa theo. Ngoài thì chủ khách dập dìu, một nhà huyên với một kiều ở trong. Nhìn càng lã chả giọt hồng, rỉ tai nàng mới giải lòng trước sau. Hổ sinh ra phận thơ đào, công cha nghĩa mẹ kiếp nào trả xong. Lỡ làng nước đục bụi trong, 100 năm để một tấm lòng từ đây. Xem gương trong bấy nhiêu ngày, thân con chẳng kẹo mắt tay bợm già. Khi về bỏ vắng trong nhà, khi vào đôi đó khi ra vội vàng. Khi ăn khi nói lỡ làng, khi thầy khi tớ xem thường xem khinh. Khác màu kẻ quý người thanh, ngắm ra cho kỹ như hình con buôn. Thôi con còn nói chi con, sống nhờ đất khách thác chôn quê người. Vương bà nghe bấy nhiêu lời, tiếng oan đã muốn vạch trời kêu lên. Vài tuần chưa cạn chén khuyên, mái ngoài nghĩ đã dục liền rủi xe. Xót con lòng nặng chề chề, trước yên ông đã nằng nì thấp cao. Chút thân liễu yếu thơ đào, dớp nhà đến đổi dấn vào tôi ngươi. Từ đây góc bể bên trời, nắng mưa thui thủi quê người một thân. Nghìn tầm nhờ bóng tùng quân, tuyết xương che chở cho thân cát đằng. Cạn lời khách mới thưa rằng, buộc chân thôi cũng xích thằng nhiệm trao. Mai sau giàu đến thế nào, kìa gương nhật nguyệt nọ giao quỷ thần. Đùng đùng gió dục mây vần, một xe trong cõi hồng trần như bay. Trong vời gạt lệ phân tay, góc trời thăm thẳm ngày ngày đăm đăm. Nàng thì dặm khách xa xăm, bạc phao cầu giá đen rằm ngàn mây. Vi lô san sát hơi mây, một trời thu để riêng ai một người. Dặm khuya ngất tạnh mù khơi, thấy trăng mà thẹn những lời non sông. Rừng thu từng biết chen hồng, nghe chim như nhắc tấm lòng thần hôn.
Thưa các bạn, thì chúng ta đã cùng nhau trải qua những giây phút thật tuyệt vời với truyện Kiều của Nguyễn Du. Trong không gian tĩnh lặng của đêm khuya thì những câu thơ đã vang lên như những lời thì thầm chạm đến trái tim của mỗi người chúng ta. Hành trình của nàng Kiều không chỉ là một câu chuyện buồn mà còn là bài học về sức mạnh của tình yêu, lòng kiên nhẫn và ước mơ tự do. Dù cuộc sống có nhiều thử thách, chúng ta vẫn có thể tìm thấy ánh sáng trong những điều nhỏ bé. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã cùng lắng nghe buổi đọc thơ đêm nay. Hy vọng những vần thơ này sẽ đồng hành cùng các bạn trong những suy tư và cảm xúc trong cuộc sống. Chúc các bạn có một đêm ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video sau.